8 năm sau ngày rời Việt Nam, cặp vợ chồng Tây choáng váng khi Sài Gòn hoàn toàn khác trong ký ức. Các bạn thân mến, tầm 8 năm trước, Brandon và Anja rời Việt Nam với hàng loạt ký ức về một Sài Gòn ồn ào, đông đúc và có chút hỗn loạn. Nhưng khi quay trở lại vào năm 2025, ngay từ bước chân đầu tiên ra khỏi sân bay, họ đã bàng hoàng, Sài Gòn này không giống chút nào trong trí nhớ. Những tòa cao ốc sáng rực, tàu điện lướt êm qua phố, quán cà phê hiện đại san sát. Brandon thậm chí còn hỏi, chúng ta đang ở Việt Nam thật chứ? Và những bất ngờ vẫn chưa dừng lại đâu, hãy theo chân họ trong chuyến khám phá lần này để xem Sài Gòn đã thay đổi thế nào. Và liệu 8 năm xa cách có đủ để khiến một thành phố khiến bạn sốc toàn tập hay không? Xin chào cả nhà, chào mừng đến với kênh Blogger Việt Nam, nơi khám phá Việt Nam, từ món ăn ngon quên sầu đến điểm check-in siêu hot. Nhớ bấm đăng ký kênh và nhấn chuông để không bỏ lỡ video nào nha. Hôm nay, tôi kể lại hành trình khám phá Sài Gòn năm 2025 của cặp đôi Tây Brandon, Canada và Anja, Đức. Từng sống ở Hà Nội 8 năm trước, giờ họ lần đầu đến Sài Gòn và sốc vì thành phố hiện đại, khác xa ký ức. Cùng xem họ ăn gì, chơi gì và choáng thế nào. Brandon và Anja, cặp vợ chồng mê du lịch, ăn uống, từng dọn từ Canada và Đức sang Hà Nội 8 năm trước, dù chưa từng đến châu Á, còn mang theo mèo cưng. Họ sống ở Hà Nội 1 năm, mê phố cổ, phở, cà phê sữa đá, nhưng nhớ giao thông hỗn loạn với xe máy như biển người. Brandon bảo, Hà Nội như bức tranh sống động, rối rắm mà quyến rũ. Anja nhớ những buổi chiều nhâm nhi cà phê, nghe còi xe inh ỏi. Năm 2025, lần đầu đến Sài Gòn, họ choáng vì cao ốc, tàu điện, đường phố rộng rãi. Brandon nói, Sài Gòn như một thế giới khác. Anja thắc mắc, Sài Gòn hiện đại hơn hay Việt Nam đã thay đổi? Cùng khám phá hành trình một ngày của họ. Brandon và Anja bắt đầu ngày mới đúng kiểu Việt Nam, uống cà phê. Brandon tuyên bố, cà phê Việt Nam ngon nhất Đông Nam Á, có khi top thế giới. Họ ghé Zoom cà phê, không phải cách cà phê thu phí, mà là thiên đường mèo thật sự. Quán có 11 con mèo, từ mèo con 2 tuần tuổi bé xíu, mắt tròn xoe, đến mèo lớn vài năm tuổi, tất cả đều đáng yêu. Brandon nói, bước vào đây như lạc vào thế giới mèo, quên hết stress. Anja mê mẩn, tôi muốn ở đây luôn, mèo cute quá. Brandon gọi cà phê muối, dùng hạt Robusta đậm đà, mạnh mẽ. Anh ấy bảo, cà phê siêu mạnh, uống một ngụm là đủ năng lượng chạy khắp Sài Gòn, từ quận 1 đến quận 7. Anja muốn gọi matcha nhưng quán hết, nên chọn ly dừa sô-cô-la. Cô ấy khen, ngọt lịm, mát lạnh, như pudding dừa tan chảy, đúng chuẩn giải nhiệt ngày nóng 40 độ C. Quán trang trí toàn Hello Kitty, giải rác sticker mèo, tranh mèo, ly có ống hút Hello Kitty. Anja thích thú, tôi muốn mua hết đồ trang trí về nhà. Brandon nói, quán này không chỉ có cà phê ngon, mà vibe siêu chill, uống xong thấy như trở lại Hà Nội. Room cà phê đặc biệt vì không chỉ bán cà phê, mà còn như trại mèo yêu thương. Họ nhận nuôi mèo bị bỏ rơi, như một mèo con 2 tuần tuổi được nhặt trước cửa, bé xíu nhưng sống sót mạnh mẽ. Có một em mèo liệt, không đi lại được, nhưng được chủ quán chăm sóc kỹ. Brandon cảm động, đây không phải cách cà phê kiếm lợi, mà là nơi yêu thương động vật. Anja kể, một em mèo con bị bỏ rơi, giờ khỏe mạnh, đáng yêu lắm. Tôi muốn trở thành mẹ mèo ngay. Brandon nói thêm, họ chăm sóc cả mèo liệt, thật tuyệt vời. Họ kêu gọi mọi người đến ủng hộ quán để tiếp tục nuôi mèo. Brandon đùa, nếu Sài Gòn toàn quán thế này, tôi ở đây cả đời. Anja mê một em mèo con bé xíu, bảo, tôi muốn mang nó về, nhưng Brandon không cho. Anja kể về một con mèo thân thiện hay đi theo họ, nhưng con mèo chọc thì chảnh, không thèm để ý họ. Brandon cười, con mèo chọc không thèm nhìn tụi tôi, nhưng tôi vẫn yêu nó. Anja đặc biệt thương em mèo liệt, bảo, nó ngồi một mình, không đi được, nhưng vẫn đáng yêu. Họ khen quán không giống các két cà phê khai thác động vật, mà như nơi trú ẩn. Brandon nói, ở Việt Nam có nhiều mèo hoang, nên quán này làm việc rất ý nghĩa. Anja nhấn mạnh, hãy đến đây ủng hộ, để họ tiếp tục chăm sóc mèo. Sau cà phê, Brandon và Anja đói bụng, ghé bọ nẹt Nandui ăn bò né, món bò xèo xèo trên chảo nóng, đặc sản Sài Gòn. Chảo nóng rực, thịt bò thơm lừng, hành tây, trứng ốp la chảy lòng đào, xúc xích, pate, kèm bánh mì giòn rụm để chấm. Brandon tả, thịt bò mọng nước, đậm đà, cắn miếng là nổ tung vị giác, ngon không tả nổi. Anh ấy thử chấm bánh mì vào trứng, nói, trứng chảy lòng đào, chấm bánh mì là tuyệt vời. Anja mê bánh mì, ngoài giòn, trong mềm, ấm nóng, chấm vào trứng là hết sảy. Họ tự làm sandwich từ bò, trứng, pate, bảo giống bánh mì Việt Nam nhưng tự chế,
ngon đến mức quên lối về. Quán đông nghịt, đầu bếp la hét, không khí ồn ào đúng kiểu hàng ăn Việt Nam. Brandon cười, quán đông thế này là dấu hiệu ngon xịn, đúng chuẩn Việt Nam. Họ kể, hồi ở Hà Nội, họ phát hiện bò né muộn, tiếc hùi hụi vì món này ngon quá trời. Brandon nói, tụi tôi sống lâu ở Việt Nam, mà tới cuối mới biết bò né, tiếc ghê. Có lần thử bò né với cá hộp, sardines, Brandon bất ngờ, nghe lạ mà ngon không tưởng, tôi muốn ăn lại. Anja khen bánh mì ngon là linh hồn món này, không ngon là hỏng hết. Quán chỉ bán vài món, chủ yếu bò né, nhưng có biến tấu như thêm cá hộp hay trứng. Brandon đùa, tôi và Anja hay chia món, nhưng ở đây tôi phải gọi riêng, không share được. Brandon bảo, món này giàu protein, ăn xong đủ sức khám phá cả Sài Gòn. Anja hoài niệm, hồi Hà Nội, tụi tôi mê đồ ăn Việt, nhưng bò né là đỉnh cao. Họ khen không khí quán, ồn ào, đông đúc, nhưng ấm cúng, đúng kiểu Việt Nam. Brandon nói, nghe đầu bếp la hét, tôi thấy như đang ở chợ. Anja thích, quán đông, nhưng đồ ăn ra nhanh, nóng hổi, đúng chất Việt. Brandon kể thêm, bánh mì ở đây ấm nóng, giòn, chấm vào pate và trứng là ngon tuyệt. Anja bảo, tôi thích cách họ làm bò né đơn giản nhưng đầy đủ, từ thịt bò đến xúc xích. Brandon và Anja đi dạo, so sánh Sài Gòn 2025 với Hà Nội 8 năm trước. Họ nhớ Hà Nội hỗn loạn kinh hoàng, xe máy như biển người, còi xe inh ỏi, băng qua đường như chơi trò mạo hiểm. Brandon kể, hồi đó, băng đường mà tim tôi đập thình thịch, không có luật lệ gì. Anja nhớ phố nhỏ Hà Nội, đầy xe máy, hàng quán vỉa hè, nhưng có charm riêng, hỗn loạn mà đáng yêu, Hà Nội có hồn riêng. Họ từng ngồi bia hơi, ăn kem Tràng Tiền, đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, cảm nhận nhịp sống Hà Nội. Sài Gòn 2025 khiến họ choáng. Brandon nói, Sài Gòn có tàu điện, cao ốc sáng rực, đường phố rộng rãi, đi bộ thoải mái, đâu còn hỗn loạn. Anja thắc mắc, Sài Gòn hiện đại hơn hay cả Việt Nam thay đổi sau 8 năm? Hay tụi tôi nhớ sai? Họ sốc vì tàu điện lướt êm, đường phố sạch sẽ, giao thông tổ chức hơn. Brandon đùa, tôi tưởng Sài Gòn là Hà Nội phiên bản lớn, ai ngờ như thành phố khác. Anja nói, Sài Gòn có đường yên tĩnh, đi bộ dễ chịu, Hà Nội ngày xưa toàn xe máy ảo ảo. Họ khen người Sài Gòn thân thiện. Anja kể, người ở đây hay chào hello, cười tươi, bắt chuyện, thân thiện hơn ký ức Hà Nội. Brandon nói, có thể tôi nhớ sai, nhưng Sài Gòn đúng là dễ mến. Brandon sốc khi thấy cửa hàng Channel ở khu trung tâm, bảo, Sài Gòn giờ xịn sò, như thành phố quốc tế. Anja thích không gian rộng rãi, Hà Nội chỉ có phố đi bộ cuối tuần, Sài Gòn đi bộ mọi lúc. Brandon kể, tôi thấy cả người Nhật ở Japantown, Sài Gòn đúng là đa văn hóa. Anja nói, Hà Nội có khu phố cổ, nhưng Sài Gòn hiện đại hơn, không ngờ luôn. Brandon và Anja đi dạo, tình cờ tìm thấy một chợ nhỏ không tên, kiểu chợ Việt Nam với quầy thức ăn, đồ uống la liệt, giá rẻ. Họ mua trà đào me giá 25.000, tầm $1. Anja khen, mát lạnh, giải nhiệt, đúng chuẩn ngày nóng. Nhưng cô ấy phàn nàn, trà ngọt quá, lần sau phải dặn ít đường. Brandon cười, người Việt hào phóng với đường, uống phát là tỉnh cả người. Ngày đó nóng kinh khủng, nhiệt độ cảm giác 40 độ C, họ bảo, tụi tôi tan chảy luôn. Brandon kể, trà như siro, nhưng mát quá, tha thứ hết. Anja thích, chợ nhỏ thế này đúng kiểu Việt Nam, đi đâu cũng có đồ ăn ngon. Họ ghé cà phê Apartments, tòa nhà cũ từng là chỗ ở của quân đội Mỹ, giờ thành thánh địa sống ảo với hàng tá quán cà phê nhỏ xinh. Brandon kể, tòa nhà này suýt bị phá, may mà giữ lại, giờ siêu trendy. Họ không uống cà phê vì no, nhưng mê không khí trẻ trung, ai cũng chụp ảnh Instagram. Anja nói, Sài Gòn hiện đại thế này, Hà Nội ngày xưa không có. Có tiệm steak và donut, Brandon thèm, no rồi mà vẫn muốn ăn, donut nhìn ngon quá. Anja kể, tôi thấy cả người nước ngoài chụp ảnh, Sài Gòn đúng là hot. Họ đến bưu điện trung tâm Sài Gòn, xây năm 1891, phong cách thuộc địa Pháp. Brandon mê mẩn, như bước vào phim cổ trang, đẹp không tì vết. Du khách mua bưu thiếp, gửi thư, săn quà lưu niệm, nhưng giá hơi chát. Anja kể, tôi muốn gửi bưu thiếp về Đức, nhưng giá cao quá, để dành tiền ăn bánh canh. Brandon đùa, gửi bưu thiếp mắc thế, thà ăn thêm tô bò né. Ngay cạnh là nhà thờ Đức Bà, nhưng đang sửa, phủ giàn giáo. Brandon than, hết lần này phải quay lại, không thấy gì hết. Anja đùa, du lịch mà gặp công trình sửa chữa, đúng định mệnh. Brandon kể, tôi tưởng tượng nhà thờ Đức Bà lộng lẫy như trong ảnh, ai ngờ chỉ thấy giàn giáo, hụt hẫng ghê. Buổi chiều, họ
Họ đến Japantown, nơi đầy nhà hàng, quán bar Nhật Bản, nhưng cũng có bia thủ công. Họ ghé Seven Bridges từ Đà Nẵng, nhưng quán nhỏ, ồn, nên chuyển sang Pasteur Street Craft Beer, nơi họ từng thử ở Hà Nội. Brandon gọi Jasmine IPA, hương hoa nhài, hơi đắng, giá $5. Anh ấy bảo, bia hoppy, thơm, đúng gu tui. Anja hỏi, có vị hoa nhài không, rồi xác nhận, hơi đắng, không hợp gu tui. Cô ấy uống tropical salsa, kiểu lemonade có cồn, chua ngọt, nhẹ 4%. Anja cười, nguy hiểm, uống cả đêm không chán, đúng kiểu tui thích. Họ nhắc Heart of Darkness, nhưng ồn nên không ở lại. Brandon thích Pasteur Street vì không gian mở, có bàn bi lắc, ban công ngắm phố. Họ nhâm nhi bia, hoài niệm về Hà Nội, kể cả chuyện buồn khi mèo cưng từng bệnh. Anja bảo, hồi đó stress, nhưng Việt Nam vẫn là nơi tôi yêu nhất. Brandon sốc, tôi không ngờ thích Sài Gòn ngang Hà Nội, giờ khó chọn. Họ khen giá cả Sài Gòn không tăng nhiều, đồ ăn ngon, người dân thân thiện. Brandon kể, tôi đi nhiều nơi, nhưng Sài Gòn vừa hiện đại vừa có hồn. Anja nói, khu Japantown có vibe Nhật Bản, thấy cả người Nhật, Hà Nội ngày xưa không có. Sau ngày dài, họ đói meo, ghé bản án Pua 14 ăn bánh canh cua, món súp mì cua siêu ngon. Sợi mì từ bột sắn và gạo, dày, dai, giống udon Nhật, trơn tuột nuốt cái ực. Nước dùng đậm vị hải sản, có cua, tôm, sò điệp, trứng cút, thịt heo, hành phi, hành lá. Brandon gọi tô có sò điệp, khen, sò nhỏ nhưng mềm, không dai, ngon lắm. Anh ấy thử nước dùng, mạnh vị hải sản, hơi tanh nhưng ngon tuyệt. Anja mê càng cua nhỏ, bảo, ngọt lịm, nếu thích hải sản và udon, đây là món phải thử. Anja nói, sợi mì này đúng kiểu udon, tôi mê mì dày. Brandon kể, mì trơn tuột, không cần nhai, nuốt cái là ngon. Họ khen tô đầy ắp, giá rẻ. Anja tuyên bố, đây là một trong những món súp mì ngon nhất Việt Nam. Brandon gật gù, tôi mê cua, ăn xong muốn gọi thêm tô. Anja bảo, món này đúng gu tôi, vì tôi yêu udon và hải sản. Các bạn thân mến, sau 8 năm, chuyến trở lại Sài Gòn của Brandon và Anja giống như mở một cuốn nhật ký cũ, nhưng các trang giấy đã được tô thêm những gam màu mới. Thành phố mà họ từng nhớ về, với những con đường chật kín xe máy, tiếng còi không ngừng nghỉ, những hàng quán chen san sát, nay đã thay đổi ngoạn mục. Đường phố rộng hơn, gọn gàng hơn, tàu điện trên cao lướt êm, cao ốc rực sáng giữa bầu trời đêm. Sài Gòn giờ đây mang dáng vẻ hiện đại, tự tin sánh vai cùng các đô thị lớn của châu Á, nhưng điều quý giá nhất là nó vẫn giữ được cái hồn của mình. Đi giữa những đổi thay ấy, Brandon và Anja vẫn bắt gặp những điều từng in sâu trong ký ức, ly cà phê sữa đá buổi sáng, chảo bò né nghi ngút khói, tiếng cười giòn tan từ bàn bên, hay ánh mắt thân thiện của người qua đường. Họ ghé vào một quán nhỏ nuôi mèo hoang, thấy sự ấm áp lan tỏa qua từng cử chỉ và nhận ra rằng sự phát triển không hề xóa bỏ tình người, mà ngược lại còn làm nó nổi bật hơn. Hành trình này là minh chứng rõ ràng rằng thay đổi không đồng nghĩa với đánh mất bản sắc. Khi một thành phố biết trân trọng giá trị cũ trong khi đón nhận cái mới, nó sẽ trở thành một nơi vừa quen vừa lạ, đủ sức khiến bất kỳ ai từng rời xa phải bồi hồi quay lại. Sài Gòn 2025 không chỉ là minh chứng cho sức sống mạnh mẽ của Việt Nam, mà còn là lời nhắc nhở rằng, đôi khi, chính chúng ta cũng đang lớn lên, trưởng thành và thay đổi, cùng với những nơi mình yêu thương. Nếu câu chuyện hôm nay khiến bạn mỉm cười, xúc động hay muốn xách ba lô lên đường, đừng quên bấm đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Vì ở Việt Nam, mỗi hành trình đều mang đến một câu chuyện đáng nhớ, và mỗi câu chuyện sẽ ở lại trong tim bạn thật lâu, để rồi, một ngày nào đó, bạn cũng sẽ muốn quay lại, như chưa từng rời đi.